Quý vị ơi, quý vị có bao giờ tưởng tượng một ngày đẹp trời, mình đang ngồi thiền, hít vào thở ra thật sâu, thật thư giãn. Rồi bỗng nhận ra, có đứa bạn nào đó đang làm y chang mình, nhưng nó không dùng mũi, không dùng miệng mà dùng cái mông không? Xin thưa, đó không phải là một cảnh trong phim hài đâu ạ, mà là sự thật 100% về một số loài rùa trên hành tinh này đó. Nghe tới đây chắc nhiều người té ngựa, kêu trời ơi cái gì vậy Thành? Giỡn hoài, nhưng không, Thành đang rất nghiêm túc. Có những chú rùa với khả năng siêu phàm đã biến bộ phận mà chúng ta thường nghĩ chỉ có một chức năng duy nhất thành một cái bình dưỡng khí di động. Đúng vậy, chúng thở bằng hậu môn. Cái sự thật này nó gây sốc tới mức mà lần đầu tiên Thành nghe, Thành phải đi rửa mặt cho tỉnh táo lại luôn á. Mình cứ nghĩ con người là đỉnh cao của sự tiến hóa, cái gì cũng biết, cái gì cũng hay. Nhưng nhìn lại mấy em rùa này xem, chúng nó im vậy mà làm được những chuyển động trời. Vậy thì nhân vật chính của chúng ta là ai? Vỗ tay chào đón siêu sao của ngày hôm nay. Rùa sông Fitzroy, tên khoa học là Rheodes leucops. Nghe cái tên khoa học kêu không? Nghe như tên một vị thần Hy Lạp vậy đó. Nhưng mà cái tên Fitzroy thì gần gũi hơn. Nó được đặt theo tên con sông Fitzroy ở Queensland, Úc, nơi duy nhất trên trái đất này mà quý vị có thể tìm thấy chúng. Đây không phải là một loài rùa bình thường đâu nha. Chúng nó là những dị nhân chính hiệu, là những ngôi sao nhạc rock của thế giới bò sát, với một khả năng mà không phải ai cũng có được. Nhìn bề ngoài, chúng cũng hiền lành, dễ thương như bao loài rùa khác. Đặc điểm nhận dạng của em nó cũng khá đặc biệt. Mai của rùa Fitzroy thường có màu nâu sẫm. Mai của rùa Fitzroy cũng có thể là ô liu, giúp chúng ngụy trang hoàn hảo dưới lòng sông đầy bùn đất. Dưới cằm của chúng có những cái gai nhỏ, nhìn như bộ râu của một ông tiên vậy đó. Nhưng điểm nhấn ăn tiền nhất chính là đôi mắt. Tên khoa học leucops của chúng có nghĩa là mặt trắng, ám chỉ vòng trắng nổi bật quanh con người, tạo cho chúng một ánh nhìn vừa ngây thơ, vừa có chút gì đó bí ẩn, như thể chúng đang cất giấu một bí mật đồng trời. Và đúng là chúng có giấu bí mật thật. Bây giờ tới phần hấp dẫn nhất đây. Làm thế nào mà một con rùa có thể thở bằng mông được? Nghe nó phi lý, nhưng thực ra lại cực kỳ khoa học. Quá trình này có tên gọi chính thức là hô hấp qua lỗ huyệt, cloacal respiration. Lỗ huyết, tên khoa học cho cái mà chúng ta gọi là hậu môn. Đây là một cái lỗ đa di năng, dùng để bài tiết, dùng để sinh sản. Ở một số loài như rùa Fitzroy, nó còn kiêm chức năng của một lá phổi thứ hai. Một thiết kế tất cả trong một của tạo hóa. Bên trong lỗ huyết có một cặp túi đặc biệt, gọi là bursae. Nghĩ đơn giản như hai cái bong bóng nhỏ, thành túi rất mỏng, và có vô số mạch máu li ti bao quanh. Khi rùa cặn thọ dưới nước, các cơ quan hậu môn bơm nước vào và ra khỏi hai túi này. Quá trình diễn ra liên tục, giống như chúng ta hít thở bằng phổi. Nước chảy vào, mang theo oxy hòa tan. Các mạch máu trên thành túi hấp thu oxy và đưa đi nuôi cơ thể. Hiệu quả đến kinh ngạc. Rùa sông Fitzroy có thể lấy tới 70% oxy cần thiết từ hệ phủ này mà không cần ngồi lên mặt nước. Tại sao rùa lại phải tiến hóa một khả năng khó đổ như vậy? Tại sao không thở bằng mũi? Tại sao không thở bằng miệng? Thưa quý vị, tất cả đều có lý do của nó. Trong thế giới tự nhiên, mọi sự tiến hóa đều nhằm một mục đích duy nhất, sinh tồn. Đối với rùa sông Fitzroy, thở bằng hậu môn là chiếc chìa khóa vàng cho sự sống. Môi trường sống của chúng, những con sông chảy xiết, ngồi lên mặt nước liên tục tốn rất nhiều năng lượng khi chống lại dòng chảy. Ngồi lên còn dễ bị phát hiện bởi kẻ thù trên cạn. Ở ly dưới đáy sông, chúng tiết kiệm năng lượng. Ở ly dưới đáy sông, chúng ẩn mình an toàn. Hãy tưởng tượng bạn là một chú rùa nhỏ bé, yếu ớt. Mỗi lần ló đầu là một lần đặt cược mạng sống. Một con đại bàng có thể lượn trên cao, hoặc một thú săn mới có thể rình rập bên bờ. Ở dưới nước hàng giờ, thậm chí hàng ngày, giảm tối đa rủi ro. Đây không phải là lười biếng, đó là chiến lược sinh tồn thông minh. Một sự khôn ngoan qua hàng triệu năm tiến hóa. Những chú rùa này, với cú thổ ngược đời, là những triết gia về nghệ thuật thích nghi. Nghe chuyện rùa thỏ bằng mông đã thấy lạ rồi phải không? Nhưng quý vị ơi, thế giới động vật còn đầy những dị nhân khác. Rùa Fitzroy không phải là kẻ cô đơn trên hành trình tiến hóa kỳ diệu này đâu. Ví dụ nha, có một loài cá ở châu Phi, gọi là cá phổi, vừa có mảng để thở dưới nước, vừa có một cấu trúc giống như phổi để thở không khí. Khi mùa khô đến, sông họ càng trơ đáy, nó sẽ tự vùi mình trong bùn tiết ra một lớp kén chặt nhảy và có thể ngủ như vậy trong nhiều năm
chỉ thở bằng phổi cho đến khi có nước trở lại. Rồi chúng ta có loài hai sâm. Khi bị kẻ thù tấn công, nó phóng toàn bộ nội tạng ra ngoài qua đường hậu môn để đánh lạc hướng kẻ thù. Quý vị không nghe lắm đâu. Ruột gan phổi. Kẻ thù thấy một mỡ bùng nhùng dính dính thì hoảng sợ bỏ chạy, hoặc bị rồi trong đó còn hai sâm thì ứng dụng bò đi. Điều kinh khủng hơn nữa là sau đó, nó có thể tái tạo lại toàn bộ hệ thống nội tạng đã mất. Một khả năng tự chữa lành ở cấp độ thường thùa, giống như siêu anh hùng Deadpool trong phim vậy đó. Những ví dụ này cho thấy rằng sự sống trên trái đất đa dạng và kỳ diệu đến nhường nào. Bên cạnh khả năng thở bằng mông, thế giới của loài rùa còn đầy những sự thật thú vị và đôi khi là hài hước khác. Ví dụ, quý vị có biết là giới tính của nhiều loài rùa con không được quyết định bởi gen di truyền như con người, mà bởi nhiệt độ của ở trứng không? Nếu trứng được ấp ở nhiệt độ ấm hơn, chúng sẽ nổ ra con cái. Còn nếu nhiệt độ mát hơn một chút, chúng sẽ nở ra toàn con đực. Cứ như là mấy bà mẹ rùa đang tự điều chỉnh dân số vậy, trời nóng quá, để con gái cho nó mát mẻ. Một sự thật khác là rùa không có răng. Thay vào đó, chúng có một cái mỡ cũng như xương sắc bén dùng để xé thức ăn. Tùy vào loài mà cái mỡ này có hình dạng khác nhau để phù hợp với chế độ ăn. Có loài ăn chay thì mỡ tù hơn, có loài ăn thịt thì mỡ sắc như dao cao. Vậy nên đừng thấy mấy củ rùa hiển hiện mà chọc vào miệng nhé. Một cú độp của chúng cung điện người lắm đó. Chúng nó giống như mấy ông bà già không còn răng nhưng mà nựu thì cũng khỏi phải bàn, nhai mía ngon ơ. Cái mai rùa mà chúng ta hay thấy thực ra không phải là một cái nhà mà chúng có thể chui ra chui vào như trong phim hoạt hình đâu. Nó là một phần của bộ xương, dính liền với xương sườn và xương sống của chúng. Cái mai chính là bộ áo giáp kim ngôi nhà vĩnh viễn, bảo vệ chúng khỏi kẻ thù. Từ câu chuyện về chú rùa thọ bằng hậu môn, chúng ta nhận ra một điều thật giản dị. Thế giới tự nhiên quanh ta là một kho báu vô tận của những điều kỳ diệu. Mỗi một sinh vật, dù là nhỏ bé nhất, mang trong mình một câu chuyện tiến hóa độc đáo và một bộ kỹ năng sinh tồn đáng kinh ngạc. Chúng ta thường bị cuốn vào vòng xoáy của cuộc sống hiện đại, đôi khi quên mất rằng chỉ cần bước ra ngoài và quan sát, ta sẽ thấy những phép màu đang diễn ra mỗi ngày. Một con chim xây to, một bông hoa nở, một con rùa thở dưới đáy sông. Khám phá thiên nhiên không chỉ dành cho các nhà khoa học trong phòng thí nghiệm, nó dành cho tất cả chúng ta, đặc biệt là các bạn trẻ. Lòng tò mò chính là ngọn đuốc soi đường. Đừng ngần ngại đặt câu hỏi: tại sao? Làm thế nào? Và làm thế nào con rùa thỏ bằng mông? Mỗi câu hỏi dẫn đến một câu trả lời thú vị. Sự đa dạng sinh học là tài sản quý giá nhất của trái đất. Bảo vệ thiên nhiên là bảo vệ sự kỳ diệu. Đôi khi, điều đó bắt đầu từ một cú thọ rất khác thường.